Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn. Ở trong video này thì mình sẽ dẫn các bạn học từ vựng tiếng Trung HSK 6 phần thứ 3 từ số 1252 đến 1500 nhé. Thì tổng nó có 2500 cái. Đây là bậc HSK 6 từ 1 đến 6 cũ bạn nhé. Bây giờ nó lên đến 9 rồi thì mình cứ làm cái 6 này trước nhé. Làm nốt cái phần này vì mình đã làm phần 1, phần 2 rồi. Có một số bạn có yêu cầu là mình làm nốt thì mình sẽ làm phần 3 này này. Phần 4 thì mình sẽ thêm từ 1501 đến 2000 và phần 5 là phần cuối đến 2500. Thì chúng ta sẽ cùng nhau học phần này bạn nhé. Nghe rồi đọc theo để học thuộc lòng. Đây là cách trong cái video này bạn nhé. Giờ thì trước khi các bạn nghe thì nếu bạn cảm thấy cái video này của mình hay những video khác của mình hữu ích á, hãy đăng ký kênh, bật thông báo nhé để mình sớm đạt được mốc 10.000 sub nhé. Bây giờ mình được hơn 5.000 rồi. Cảm ơn các bạn. Giờ thì chúng ta học bài nào. Tiếng mẹ đẻ. Mú ủy. Mú ủy. Mô phạm. Múa phản. Múa phản. Bộ dạng. Múa dạo. Múa dạo. Mô thức. Múa sư. Mô sư. Mô hình. Mô xiển. Mô xiển. Bông. Miễn hoa. Miễn hoa. Cái tấm. Mấy. Mấy. Sáng suốt. Miếng trị. Miếng trị. Rõ ràng. Miếng miếng. Miếng miếng. Sắc sảo. Mỉn rầy. Mỉn rầy. Nhanh nhạy, minh mẫn. Mỉn chía. Mìn chía. Lần sờ tìm. Mua sủa. Mua sủa. Cọ sát. Múa cha. Múa cha. Miêu tả, vẽ ra. Miếu huệ. Miếu huệ. Bôi. Mùa sa. Mùa sa. Mãn tính. Mạn xiềng. Mạn xiềng. Bận rộn. Máng nụ. Máng nụ. Bù đắp. Mí bù. Mí bù. Ngào ngạt, lan tỏa. Mí mạn. Mí mạn. Mật độ. Mì tủ. Mì tủ. Niêm phong. Mì phong. Mì phong. Môi giới. Mấy chìa. Mấy chìa. Mực. Mùa sủy. Mùa sủy. Mai táng. Mái trọng. Mái trọng. Chôn giấu. Mái mùa. Mái mùa. Oán trách, oán hận. Mán nguyện. Mán nguyện. Mai phục. Mái phủ. Mái phủ. Thôi mà. Mọc. Mọc. Đặt tên.
Mình miếng số người. Mình ứa danh dự. Mình ư thứ tự. Miếng chữ danh bất hư truyền. Miếng phụ chí sứ miễn cưỡng. Miễn chảo khích lệ động viên. Miễn ly mạo phạm đội lốt giả mạo. Mạo trung miễn dịch. Miễn y để tránh. Miễn tứa vô cùng đáng quý. Nán nấng khửa quệ. Nán nấng khửa quệ khó có được. Nán tứa lúng túng ngượng ngùng. Nán than đi ngược chiều. Nì xiềng ngược đãi. Nuôi tại năng lượng. Nấng lẹo bền. Nài dụng cúc áo. Nhiều khổ bồn chồn lo lắng. Nà mờ đậm nét dày đặc. Nóng hổ túm nhúc. Nia di chuyển. Núa sở trường. Ná sổ vặn vắt. Niếng vạch ra. Nì tiếng xoay quay. Níu chuẩn nổi cáu. Náo hỏa năm. Niên tụ thà rằng. Ninh khẩn ninh duyên nô lệ. Nú lì nghĩ một đằng là một nẻo, nói một đằng là một nẻo. Nán duyên bảy chứa
nhìn đăm đăm, níng sự, níng sự, ngưng tụ, hội tụ, níng trụ, níng trụ, cứng lại, đông đặc, níng củ, níng củ, âm lịch, núng lì, núng lì, nội hàm, nội hàn, nội hàn, nội tình, nội mủ, nội mủ, nội tại, nội tại, nội tại, ẩu đả đánh nhau, ẩu đả, ẩu đả, ồ, ố, á, ố, ố, nôn mửa, ẩu thủ, ẩu thủ, thần tượng, ẩu xiao, ẩu xiao, kiên quyết, quyết đoán, bùa lì, bùa lì, tung bay, phất phơ, phiêu yáng, phiêu yáng, thường xuyên, nhiều lần, phiến phán, phiến phán, tần suất, phiến lùi, phiến lùi, rất, tương đối, phua, phua, cửa hàng, phu, phu, đồng bộ, phê thọ, phê thọ, phân phối, phê bệ, phê bệ, vợ chồng, phê ẩu, phê ẩu, bức hại, bùa hại, bùa hại, vội vã, không thể chờ đợi, bùa bù, chí tại, bùa bù, chí tại, nằm bò, nằm sấp, pa, pa, nghèo, nghèo đói, kinh tế, phiến khuẩn, phiến khuẩn, nghèo nàn, kinh tế, trí tưởng tượng, tài nguyên, non nớt, kinh nghiệm, phiến phá, phiến phá, bình luận, phiến luận, phiến luận, đánh giá, phiến cu, phiến cu, ví dụ, phi rú, phá lệ, bùa lì, bùa lì, vòng quanh, lượn vòng quanh, phán xoán, phán xoán, thung lũng, phấn tỷ, phấn tỷ, thuộc ra, phí cửa,
皮革。mệt nhọc, phí bệ, phí bệ, thiếu ngủ, ủ rũ, phí chuyện, bờ, bên sông hồ, đường xá, phàn, phàn, màu, đoạn, phiên đoạn, phiên đoạn, chốc lát, phiên khở, phiên khở, nấu nướng, phân rận, phân rận, thác nước, phụ bụ, phụ bụ, trôi nổi bập bềnh, phiêu phủ, phiêu phủ, cử phái, phái triển, phe phái, phái bìa, phái bìa, hát dội, pua, pua, bong bóng, pao mùa, pao mùa, giản dị, mộc mạc, phù su, phù su, thành thật, chất phác, phù sứ, phù sứ. Phổ biến, phổ chí, phổ chí, leo trèo,攀登,攀登, phẩy, phỉa, phỉa, bài trừ, phái chủ, phái chủ. Bài luyện, bài luyện, bài xích, bài trừ, bài trừ, thải ra, bài phong, bài phong, bưng, nâng, bê, phỏng, phỏng, đấu tranh, pin bố, pin bố, liều mạng, liều mình, pin miệng, pin miệng, vứt bỏ, quẳng đi, phao, phao chi, phao chi, bán buôn, bi pha, bi pha, phê phán, phê phán, phê phán, bổ nhào, phu, phu, cận kề, do dự,徘徊, phái hoại, quá lớn, thể tích, chi tiêu, bộ máy, phóng to, phóng to, mặt, bề mặt, phím miệng, phím miệng, song song, phím xiềng, phím xiềng, tầm thường,
平庸，平庸，bằng phẳng，平坦，平坦，đồng bằng，平原，平原，thường，bình thường，平凡。Phiến phán rào chắn phiến trọng phiến trọng màn hình phiến mụ phiến mụ mông pì cụ pì cụ bồi dưỡng thấy ư thấy ư sườn dốc dốc pua pua phẩm chất phiền trừ phiền trừ giống chủng loại phiền chủng phiền chủng đức hạnh Phìn tớ. Phìn tớ. Nếm thử. Phìn chóng. Phìn chóng. Bộ. Trẻ. Phi. Phi. Phỉ. Phỉ. Phán quyết. Phán quyết. Phán quyết. Phiến diện thành kiến. Phiên diện. Phiên diện. Sai lệch. Phiên cho. Phiên cho. Hẻo lánh xa xôi. Phiên phi. Phiên phi cố ý lại phiên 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 đồng tâm hiệp lực chí xin xía lì chí xin xía lì đầy đủ chí chuyển chí chuyển trục xuất truy chủ truy chủ miệt mài kiên nhẫn chia ở bù sửa chia ở bù sửa khâm phục chim phê chim phê đến nay Chỉ chín với chữ. Chỉ chín với chữ. Chuyển dịch. Chén xỉ. Chén xỉ. Chiều theo. Chén chiều. Chén chiều. Hứng thú. Chuyện quê. Chuyện quê viết bản thảo chí chảo chí chảo chí ít chí mã chí mã bắt nguồn chỉ yuan chỉ yuan đùa cợt giỡn cợt đùa giỡn chì hổng chì hổng lúc đầu chỉ chu chỉ chu gợn sóng chỉ phú
Chỉ phú. Lên án. Chèn chứa. Chèn chứa. Khiêm tốn. Chèn xuyên. Chèn xuyên. Xin chỉ thị. Chỉnh sự. Chỉnh sự. Thiệp mời. Chính giản. Chính giản. Thỉnh giáo. Chỉnh giáo. Chỉnh giáo. Thiệp mời. Chính thỉa. Chính thỉa. Vênh vảnh. Chào. Chào. Quần chúng. Chuyến trọng. Chuyến trọng. Khiếm khuyết. Chuyên xiện. Chuyên xiện. Vắng mặt. Chuyên xí. Chuyên xí. Chỗ hồng. Chuyên khó. Chuyên khó. Ký tên. Chán sủ. Chán sủ. Bí quyết. Chào mẫn. Chào mẫn. Thiết lập. Chuệ lì. Chuệ lì. Chính xác. Chuệ chìa. Chuệ chìa. Tin chắc. Chuệ xin. Chuệ xin. Bảo đảm chắc chắn. Chuệ bảo. Chuệ bảo. Què quặt. Chuệ. Chuệ. Chó khuyển. Chuyển. Chuyển. Liên lụy kéo theo. Chén trở. Chén trở. Giữ chân quân sự. Chén trị. Chén trị. Kéo. Chén. Chén. Dần dà thay đổi. Chén ý mùa hỏa. Chén ý mùa hỏa. Lặn. Chén suệ. Chén suệ. Tiềm lực. Chén lì. Chén lì. Kênh, con đường. Chú đạo. Chú đạo. Quét sạch. Chính chú. Chính chú. Tỉnh táo, tỉnh lại. Chính xỉn. Chính xỉn. Trong sáng chất phác. Chính chân. Chính chân. Dọn dẹp. Chính lý. Chính lý. Trong veo. Chính chữa. Chính chữa. Sạch sẽ, vệ sinh. Chính chỉa.
清洁。Rõ ràng, rõ phát âm mọi vật. Chinh si. Chinh si. Sáng sớm. Chinh trần. Chinh trần. Thương thảo. Chà thán. Chà thán. Khí phách. Chi pô. Chi pô. Khí chất. Chi chữ. Chi chữ. Khí tượng. Chi xiao. Chi xiao. Khí sắc. Chi sợ. Chi sợ. Khí chất. Chi cải. Chi cải. Mùi. Chi uệ. Chi uệ. Áp suất khí quyển. Áp suất khí quyển. Chi giá. Chi giá. Khí thế. Chi sư. Chi sư. Khí công. Chi công. Chi công. Kỳ thị. Chi sư. Sorry các bạn. Chi sư. Chi sư. Lừa gạt. Chi phiền. Chi phiền. Bắt nạt. Chi phụ. Chi phụ. Nhịp cầu, cầu. Chéo lẻo. Chéo lẻo. Cân nhắc, suy tính. Chuyển hướng. Chuyển hướng. Quyền uy. Chuyển uy. Chuyển uy. Kỳ hạn. Chi xiển. Chi xiển. Kỳ vọng. Chi vọng. Chi vọng. Khúc khuỷu, quanh co. Truy trở. Truy trở. Bản nhạc. Truy trở. Truy trở. Trong xanh, nắng đẹp, bầu trời, thời tiết. Chính lặng. Chính lặng. Áo sườn xám. Chí pháo. Chí pháo. Cờ quạt. Chí chữ. Chí chữ. Véo kẹp. Cha. Cha. Nắm đấm. Chuyển thổ. Chuyển thổ. Giải thoát. Chẳng chịu. Chẳng chịu. Cướp. Chẳng chía. Chẳng chía. Tình tiết. Chính chía. Chính chía. Lẽ phải. Tình lý. Chính lý. Chính lý. Tình báo. Tình báo. Chính báo. Chính báo. Tình hình. Chính xiển. Chính xiển. Phù hợp.
Chà tàng. Chà tàng. Vừa khéo. Chà chéo. Chà chéo. Vừa đúng lúc. Chà tỏ hào chủ. Chà tỏ hào chủ. Ép buộc. Chàng phụ. Chàng phụ. Cưỡng chế. Chàng trị. Chàng trị. Lẽ nào lại như vậy? Chỉ yếu chữ lý. Chỉ yếu chữ lý. Khuất phục. Truy phủ. Truy phủ. Kỳ diệu. Chí mẹo. Chí mẹo. Cái bẫy. Chuyên thọ. Chuyên thọ. Khí tài. Chi trái. Chi trái. Cơ quan. Chỉ quan. Chỉ quan. Vỡ lòng nhập môn. Chỉ mống. Chỉ mống. Khởi hành. Chỉ trấn. Chỉ trấn. Gợi mở. Chỉ sư. Chỉ sư. Thông báo, vật rơi, tìm người. Chỉ sư. Chỉ sư. Cấm chỉ. Chủy tị. Chủy tị. Trăm phương nghìn kế. Chiên phong bài chỉ. Chiên phong bài chỉ. Khu vực. Truy ư. Truy ư. Phân biệt. Truy phân. Truy phân. Chịu thương chịu khó. Chín lão. Chín lão. Cần cù tiết kiệm. Chín chẻn. Chín chẻn. Tương lai. Chén chỉnh. Chén chỉnh. Tiền đề. Chán thí. Chán thí. Thiết thực, thực sự. Chia sử. Chia sử. Lạnh lẽo. Chi lẻo. Chi lẻo. Thưa các bạn, vừa rồi là chúng ta đã học hết, cùng nhau học hết phần 3 từ vựng tiếng Trung Haraka 6 nhé. Thì mình sẽ tiếp tục ra phần 4, phần 5. Vì vậy các bạn hãy đăng ký kênh, bật thông báo, ủng hộ mình sớm đạt được mốc 10.000 sub nhé. Bây giờ mình được hơn 5.000 rồi, cố gắng gấp đôi. Cảm ơn các bạn nhé, chúc bạn học tốt nha. Hẹn gặp lại các bạn. Chào chào.